Màn phản công của Triệu Lệ Dĩnh trong Hoa Hướng Dương giúp phim của Phùng Tiểu Cương giành được giải nhì. Ông coi Triệu Lệ Dĩnh là báu vật của mình. Bộ phim mới Hoa Hướng Dương của Phùng Tiểu Cương đã thất bại trong lễ hội Thanh Minh, với doanh thu phòng vé ảm đạm chỉ đạt 70 triệu nhân dân tệ. Các phương tiện truyền thông chính thức chỉ trích chương trình này vì lợi dụng nỗi đau khổ của phụ nữ. Quá trình lột xác trên màn ảnh của Triệu Lệ Dĩnh lại gặp phải trở ngại. Cô đã vào vai một người phụ nữ thuộc tầng lớp thấp đáng thương lần thứ 3 và bị mệt mỏi về mặt thẩm mỹ. Thay vào đó, cảnh trong tù của cô bị lu mờ bởi Lan Tây Nhã và Vương Cúc. Khi những chủ đề thực tế trở thành những câu nói sáo rỗng đầy cảm hứng, làm sao chúng ta có thể biến những câu chuyện về đau khổ trở thành hiện thực? Tình trạng khó khăn của bộ phim phản ánh toàn bộ tình hình của ngành công nghiệp điện ảnh. Đã hiệu ứng đặc biệt, không có cảnh quay lớn. Thậm chí là nhịp độ chậm có thể vượt qua các bom tấn Hollywood trong Tết Thanh Minh, đạt doanh thu 32,7 triệu đô la vào ngày đầu tiên và giành luôn vị trí thứ 2 không? Nghe có vẻ bí ẩn. Nhưng Hoa Hướng Dương đã làm được điều đó. Phùng Tiểu Cương có còn giỏi như ngày nào không? Triệu Lệ Dĩnh trở thành bảo bối ý của anh. Hay có điều gì đó kỳ diệu trong câu chuyện này? Hôm nay chúng ta sẽ cùng xem xét xem chú ngựa ô này đã ra đời như thế nào. Nói đến Tết Thanh Minh, bạn có thể nghĩ rằng đó chỉ là một khoảng thời gian ngắn. Làm sao có thể so sánh với những thời điểm thu hút phòng vé như Tết Nguyên Đán và kỳ nghỉ hè. Đừng đánh giá thấp nơi này, đây lại vùng đất may mắn cho những chủ đề thực tế. Bạn còn nhớ Smithster năm 2021 không? Đạt 33 triệu, tương tự như Hoa Hướng Dương. Nhưng cuối cùng phim đã nhờ vào hiệu ứng truyền miệng để trở lại và thu về 860 triệu. Có chuyện gì thế? Dữ liệu tự nói lên điều đó, trong Tết Thanh Minh. Khán giả không thích những bộ phim bom tấn hào nhoáng, họ chỉ thích những câu chuyện đời thường chạm đến trái tim họ. Hoa Hướng Dương kể về câu chuyện đấu tranh của những con người nhỏ bé ở dưới đáy xã hội, với một chút hy vọng giữa khó khăn, đã chạm đến trái tim một cách hoàn hảo. Ngay sau Tết Thanh Minh, bộ phim Hoa Hướng Dương với sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh đã tạo nên kỳ tích phòng vé nhỏ thắng lớn. Bộ phim này chỉ được đầu tư 15 triệu nhân dân tệ và quay trong 38 ngày. Đã thu về hơn 158 triệu nhân dân tệ vào ngày Tết Thanh Minh và đã chống lại giả thuyết thất bại bằng sức mạnh của mình. Đạo diễn Phùng Tiểu Cương, sự bướng bỉnh của cô gái này còn thú vị hơn cả kịch bản. Bộ phim không kể về một truyền thuyết anh hùng, mà là cuộc đấu tranh sinh tồn của những con người nhỏ bé. Cao Nguyệt Tường, do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai, đã mạo hiểm mua ốc tai điện tử cho con gái mình, nhưng lại gặp phải sự phân biệt đối xử tại nơi làm việc và khó khăn trong cuộc sống sau khi ra tù. Từ lò mổ cá đến bếp khách sạn, mỗi cảnh quay dường như đều ghi lại được những khó khăn của cuộc sống chạm đến trái tim khán giả. Một số khán giả đã khóc sau khi xem phim, đây không phải là phim ảnh, mà là tấm gương phản chiếu thế giới thực. Cặp đôi vàng Phùng Tiểu Cương và Triệu Lệ Dĩnh thực ra đã gặp nhau từ năm 2006. Khi đó, trong chương trình tìm kiếm ngôi sao Yahoo, Phùng Tiểu Cương đã có tầm nhìn xa khi chọn ra Triệu Lệ Dĩnh còn chưa được biết đến. Ai có thể một vai phụ thành một ông trùm ngành công nghiệp có quyền sản xuất phim? Một nhân viên đoàn phim tiết lộ rằng khi quay cảnh chiến đấu trong tù, tiếng gầm của Triệu Lệ Dĩnh khiến toàn bộ khán giả im bặt, sự hung dữ đó giống như đóng đinh người ta vào tường vậy. Bộ phim này chứa quá nhiều mật mã phản công, tốn 15 triệu nhân dân tệ để đạt doanh thu phòng vé là 158 triệu nhân dân tệ. Những cái cảnh thừa bị Phùng Tiểu Cương cắt bỏ trở thành tâm điểm bàn tán sôi nổi của khán giả, còn Triệu Lệ Dĩnh giữ hai thân phận diễn viên chính và nhà sản xuất. Đằng sau những con số này là 10 năm kiên trì của cô. Từ một vai phụ nhỏ trong Golden Wedding đến một người phụ nữ mạnh mẽ trong Do You Know và Gió Thổi Giữa Hè. Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh bằng thực lực của mình, cuộc sống không có giới hạn, chỉ cần bạn đủ tàn nhẫn. Hoa Hướng Dương, do Phùng Tiểu Cương đạo diễn và Triệu Lệ thể ra mắt đúng như dự kiến trong dịp Tết Thanh Minh,
Doanh thu phòng vé chỉ đạt 70 triệu nhân dân tệ, quá nhỏ bé so với Ghinatra 2 ra mắt cùng kỳ. Con đường chuyển mình của phim cũng bị chặn đứng. Tệ hơn nữa, bộ phim còn bị các phương tiện truyền thông chính thức chỉ trích. Trực tiếp chỉ ra rằng nó lợi dụng nỗi đau khổ của phụ nữ và đặt câu hỏi về động lực sáng tạo và giá trị nghệ thuật của nó. Là nữ hoàng phim truyền hình, Triệu Lệ Dĩnh đã nỗ lực thay đổi bản thân và tìm kiếm sự đột phá trên màn ảnh rộng trong những năm gần đây. Thất bại về doanh thu phòng vé của Jason Phao chắc chắn là một bước thụt lùi. Bộ phim tập trung vào hành trình của những tù nhân được thả trở về với xã hội, nhưng cốt truyện sáo rỗng và lời kể nhạt nhẽo không gây được tiếng vang với khán giả. Bộ phim kể về hành trình của nhân vật chính từ một kẻ lạc loài trở thành người tự lập, nhưng câu nói sáo rỗng kể chút tâm hồn khỏe mạnh. Nhìn lại các vai diễn trên màn ảnh của Triệu Lệ Dĩnh trong những năm gần đây, việc chọn diễn viên cho cô có những hạn chế nhất định. Cô thích đóng vai những người phụ nữ thuộc tầng lớp thấp có cuộc sống bất hạnh. Trong điều 20, cô là một người câm điếc bất lực, trong Ethereal to Fire. Cô là một người mẹ đã mất đi người con trai yêu dấu của mình, trong Hoa Nắng, cô vào vai một tù nhân được thả. Sự lựa chọn vai diễn đơn lẻ này dễ gây ra sự nhàm chán về mặt thẩm mỹ cho khán giả và cũng hạn chế khả năng diễn xuất của cô. Xét về mặt khách quan, diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh trong Ngày Hoa Nắng không phải là không có điểm nhấn, nhưng so với cô gái câm do Lam Tây Nhã thủ vai và Trùng Mục do Vương Cúc thủ vai thì độ tỏa sáng của cô có phần mờ nhạt. Lan Si được khen ngợi vì hình ảnh sống động và khả năng diễn xuất tự nhiên, và diễn xuất phá cách của Vương Cúc cũng rất ấn tượng. Sự thất bại về quá trình chuyển đổi diễn viên, lựa chọn vai diễn và sáng tạo phim. Hành trình lột xác của Triệu Lệ Dĩnh rất dài và gian khổ, đòi hỏi phải không ngừng khám phá. Các nhà làm phim nên suy nghĩ nhiều hơn về cách tránh tiêu thụ đau khổ, và tạo ra những tác phẩm xuất sắc thực sự có ý nghĩa và nhân văn. Phùng Tiểu Cương, lão cáo già này, thực sự rất giỏi trong việc chọn ngày phát hành. Anh không trực tiếp tham gia vào những bộ phim có hiệu ứng đặc biệt trong dịp Tết Nguyên Đán. Cũng không chênh chân vào kỳ nghỉ hè để làm bia đỡ đạn, mà thay vào đó, anh hướng tầm mắt đến vùng đất quý giá của Tết Thanh Minh. Ban đầu, ngành công nghiệp này dự đoán tổng doanh thu phòng vé của Hoa Hướng Dương sẽ ở mức từ 210 triệu đến 290 triệu nhân dân tệ, nhưng khi doanh thu phòng vé ngày đầu tiên là 32,7 triệu được công bố, dự báo đã được điều chỉnh trực tiếp thành có phải lại gừng càng già thì càng khôn không? Tôi nghĩ Phùng Tiểu Cương đã có một bước đi rất thông minh khi anh tránh xa đám đông của những bộ phim bom tấn trong khi vẫn nắm bắt được mong muốn của khán giả muốn xem một cái gì đó thực tế. Nói đến Triệu Lệ Dĩnh, cô gái này không còn là ngôi sao nhỏ chỉ có thể đóng vai cô gái ngọt ngào nữa. Trong bộ phim Gió Thổi Nửa Hè năm 2022, cô vào vai một nữ doanh nhân mạnh mẽ vào những năm 1990. Ánh mắt cô tràn đầy sự bướng bỉnh, và cô đã xé toạc cái nhã ngọt ngào đó. Sau đó, trong bộ phim Tết Nguyên Đán 2024 điều 20, cô vào vai cô gái câm điếc hát Tú Bình. Cô ấy khiến mọi người khóc chỉ bằng ánh mắt và cử chỉ của mình. Doanh thu phòng vé là 2,4 tỷ đô la và cô cũng được đề cử giải Kim Kê. Lần này trong Hoa, một bà mẹ thuộc tầng lớp thấp. Cô ấy để mặc một trong suốt buổi biểu diễn. Sự bướng bỉnh và yếu đuối hòa quyện trên khuôn mặt cô ấy khiến tôi nổi da gà. Khi được hỏi về bí quyết thành công, Triệu Lệ Dĩnh đã chỉ ra câu thoại của Cao Nguyệt Tường trong phim. Vận mệnh của tôi nằm trong tay tôi. Đây có lẽ là sức mạnh mà bộ phim muốn truyền tải nhất. Bất kỳ ai đang đấu tranh trong cuộc sống đều nên có lòng dũng cảm để đối mặt với ánh mặt